Chào mừng bạn đến với kênh Mẹ vào bếp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm món thạch rau câu nhiều lớp vị dưa gang. Đây là một món ăn rất thanh mát và được nhiều người yêu thích vào mùa hè. Điều đặc biệt là các lớp màu sắc khác nhau này không hề bị bóc, bị tách rời nhau ra mà thành một khối rất đẹp. Nếu bạn nào yêu thích món ăn này, hãy cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu chuẩn bị gồm dưa gang, chúng ta chọn loại chín kỹ và bở như thế này thì sẽ ngon hơn. Đường và bột rau câu dẻo. Chúng ta sẽ chọn loại bột rau câu dẻo để làm thạch thì thạch sẽ dai và ngon hơn. Siro đào và siro dâu. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ trộn cái bột rau câu này với đường trước nhé. Bột rau câu dẻo này chúng ta sử dụng ở đây là 10g các bạn nhé. Và chúng ta sẽ chia đều ra thành 3 bát nhỏ. Trước tiên chúng ta sẽ chia vào mỗi một bát con này khoảng 1,5 thìa đường nhé. Sau đó bột rau câu chúng ta sẽ chia thành 3 phần bằng nhau, chúng ta sẽ trộn luôn vào phần đường này nhé. Mục đích chúng ta trộn vào đường để khi chúng ta đổ vào trong nước thì cái phần rau câu này sẽ không bị vón cục và sẽ tan hoàn toàn cùng với đường ở trong nước. Như vậy thì món rau câu của chúng ta sẽ rất là trong. Tiếp theo chúng ta sẽ dùng thìa để chúng ta trộn đều phần bột rau câu và đường này với nhau. Phần bột rau câu và phần đường đã trộn xong, bây giờ chúng ta sẽ đi bổ dưa nhé. Dưa gang rất là chín rồi các bạn ạ, mùi rất thơm và chúng ta chỉ sử dụng khoảng một nửa quả này thôi nhé. Nếu sử dụng nhiều quá thì lát nữa cái phần thạch của chúng ta sẽ bị vữa, ăn sẽ không ngon. Sau đó chúng ta sẽ dùng tay để loại bỏ toàn bộ phần hạt ở bên trong đi. Các bạn nhớ đừng để sót lại hạt nhé. Nếu để sót lại thì phần hạt khi xay sẽ bị lợn cợn. Món thạch của chúng ta không trong thì nhìn sẽ không đẹp mắt và ăn cũng không ngon nữa. Tiếp theo là chúng ta sẽ tiến hành loại bỏ phần vỏ này đi. Vỏ này chúng ta sẽ gọt toàn bộ cái vỏ bên ngoài đi thì chỉ lấy cái phần cối trắng, phần bở thôi nhé. Dưa đã gọt vỏ xong, bây giờ chúng mình sẽ cho vào máy xay sinh tố để xay nhuyễn nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ chuẩn bị 3 cái nồi và chúng ta sử dụng khoảng 1 lít nước chia làm 3 phần. Chúng ta sẽ đổ đều vào 3 nồi này. Sau đó chúng mình sẽ đổ cái phần bột rau câu vừa mới trộn đường ban đầu vào từng nồi một để chúng ta sẽ khuấy đều cho tan hoàn toàn phần đường và phần bột rau câu nhé.
Các bạn thấy không, toàn bộ cái phần bột rau câu này tan hoàn toàn trong nước cùng với đường, nên nước rất là trong và không hề bị lợn cợn và vón cục nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ đổ siro dâu vào trong nồi đầu tiên và chúng ta khuấy đều tay cho tan hoàn toàn thành một khối đồng nhất. Tiếp theo là siro đào, chúng ta đổ tiếp vào nồi thứ hai và chúng ta cũng khuấy đều thành một khối đồng nhất. Nồi thứ ba chúng ta sẽ đổ phần dưa gang vừa xay ban đầu vào và chúng ta cũng dùng đũa đảo đều để thành một khối đồng nhất. Phần dưa gang này chúng ta sẽ cho thêm khoảng 100g đường vào để cho đậm đà hơn. Còn phần siro dâu và siro đào này đã ngọt rồi nên chúng mình sẽ không cho thêm đường nữa. Vị ngọt này chúng ta sẽ điều chỉnh theo sở thích của mình nhé. Nếu các bạn thích ăn ngọt hơn thì các bạn có thể cho thêm đường vào cũng được. Nguyên liệu đã sẵn sàng, bây giờ chúng mình sẽ đem đi nấu nhé. Ở đây mình sử dụng 3 bếp và mình nấu cả 3 nồi thành luôn một lúc nhé. Nếu bạn nào không nấu cùng một lúc thì chúng mình có thể nấu lượt lượt từng loại một, sau đó chúng ta đổ ra và ngâm vào trong một bát nước sôi. Như vậy thì món thạch của chúng ta sẽ không bị đông lại. Các bạn thấy không? 3 nồi thạch có 3 màu rất là đẹp luôn. Các bạn lưu ý khi nấu thạch chúng ta sẽ cho lửa nhỏ vừa phải, cho sôi lăn tăn, không nên để lửa to quá thì nước sẽ sôi bùng lên và có bọt ở trên bề mặt. Như vậy thì khi thạch đổ ra sẽ có bọt khí, thạch sẽ không trong và sẽ không ngon, nhìn sẽ không đẹp mắt nhé. Chúng ta sẽ đun sôi thạch này trong khoảng 5 đến 10 phút các bạn nhé. Sau khi thạch được, chúng ta sẽ không tắt bếp mà sẽ vặn nhỏ lửa xuống mức nhỏ nhất để giữ ấm cho phần nguyên liệu ở trong nồi. Nếu chúng ta tắt bếp thì phần nguyên liệu này sẽ bị nguội và sẽ đông cứng bề mặt. Chúng ta sẽ không làm được các lớp thạch tiếp theo nhé. Bây giờ chúng ta sẽ múc nguyên liệu vào bát để chúng ta sẽ đổ lớp đầu tiên. Trước tiên chúng ta sẽ sử dụng 3 cái âu như thế này. Sau đó chúng ta sẽ đổ một lớp mỏng ở dưới đáy. Nếu các bạn đổ lớp đầu tiên là 4 thìa thì các lớp tiếp theo các bạn cũng sẽ đổ 4 thìa. Như vậy thì các lớp sẽ rất đều nhau và sẽ rất đẹp nhé. Lớp đầu tiên này mình sẽ đổ là dưa gang nên nó chỉ có màu xanh nhạt như thế này thôi và có mùi rất là thơm luôn các bạn ạ. Mặc dù nấu lên rồi nhưng mà vẫn rất là thơm. Lưu ý khi chúng ta đổ xong lớp đầu tiên, nếu trên bề mặt bắt đầu đông thì chúng ta sẽ đổ luôn lớp thứ hai nhé. Các bạn không nên để đông cứng lại rồi mới đổ lớp thứ hai. Như vậy thì các lớp thạch sẽ bị tách ra và không liền thành một khối được nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ múc đến lớp siro dâu. Lớp này sẽ rất là đẹp đây. Trên bề mặt đã bắt đầu đông lại rồi các bạn nhé. Chúng mình sẽ đổ luôn lớp thứ hai. Lớp thứ hai chúng ta sẽ đổ từ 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 trong mép ra để cho nước thạch chảy từ từ ra bên ngoài. Chúng ta không nên đổ mạnh tay quá, sẽ làm phá vỡ phần đông trên bề mặt của lớp thứ nhất. Thì các cái màu này sẽ trộn lẫn vào nhau, sẽ nhìn không đẹp mắt và sẽ không tạo thành các lớp được nhé. Các bạn lưu ý nhé, là khi chúng ta sẽ đổ lớp dưới mấy thìa thì lớp trên chúng ta cũng đổ số lượng như vậy. Như vậy các lớp sẽ đều nhau và nhìn sẽ rất là đẹp.
Lớp thứ hai đã xong, bây giờ mình sẽ múc đến lớp zero đào nhé. Đối với lớp thứ ba chúng ta cũng làm tương tự, bề mặt cũng bắt đầu đông lại thì chúng ta sẽ đổ lớp thứ ba nhé. Chúng ta cũng làm tương tự như hai lớp đầu, chúng mình cũng đổ từ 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 trong mép ra để cho phần thạch chảy ra từ từ, như vậy thì các lớp sẽ không bị hòa lẫn vào nhau. Các lớp còn lại chúng mình sẽ làm lần lượt như 3 lớp đầu, và mình sẽ làm lần lượt như vậy cho đến hết số thạch này nhé. Các lớp thạch đã được đổ đầy, bây giờ chúng mình sẽ đậy nắp và cho vào ngăn mát khoảng 2 tiếng thì sẽ thưởng thức được nhé. Sau 2 tiếng thì mình đã có thành phẩm cho các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt từng lát mỏng cho các bạn nhìn bên trong nhé. Thạch rất là mềm, rất là ngon luôn các bạn. Mà cắt như thế này các lớp đều không hề bị tách nhau nhé. Mình sẽ đưa lại gần cho các bạn xem. Các bạn thấy không, các lớp thạch có rất nhiều màu sắc và đều nhau, nhìn rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ trình bày thành phẩm lên đĩa. Rất ngon luôn các bạn. Từng miếng thạch có nhiều màu sắc xếp lên nhau và không hề bị bong một chút nào luôn. Trông như pha lê vậy, rất là ngon. Và bây giờ mình sẽ thưởng thức xem thành phẩm của mình có ngon không nhé. Rất là mềm luôn các bạn, núng nính này, mà không hề bị lỏng một lớp nào luôn. Rất ngon luôn các bạn. Món thạch có vị chua chua ngọt ngọt và đặc biệt là có mùi thơm của dưa gang. Ăn rất tuyệt các bạn ạ. Vậy là mình đã hướng dẫn xong các bạn cách làm món thạch nhiều lớp rồi. Nếu yêu thích món ăn của mình, hãy cho mình một like và đừng quên nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.